Rồi đầu tháng 7 các anh ơi, lãnh lương rồi phải không? Ghé với team đồ nghề tự chọn nha. Lãnh lương rồi thì có lúa rồi thì ghé đây lựa tham quan và mua sắm nha. Đã xếp những cái chương trình khuyến mãi để sẵn ở đây cho nhà mình lựa và tham khảo rồi nè. Còn anh em nào mà muốn đến tham quan cũng được luôn. Mua không mua cũng không sao hết trơn, đến chơi đến tham quan cho đông đủ vui vẻ là cũng được nữa. Rồi bữa nay á, là có 3-4 cái combo này đã lên sẵn rồi, thì team đồ nghề tự chọn sẽ lên tiếp những cái combo tiếp theo trong tháng 7 này nha. Thì em sẽ sơ bộ một tí xíu cái combo, 3 cái combo này là combo quốc dân luôn á, ai vô cũng thích cái combo này hết. Đặc biệt là em khoan này nè, khoan của Đắk Tông nha, thì nguyên một bộ này để coi là một máy 2 pin và một sạc. Pin này là pin D16, pin đứng thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn so với chân pin M21 ha, tác vụ cũng vừa phải thôi. Này xài gia đình là ngon nha. Máy khoan này thì tổng 2 pin, một sạc với một máy là 1640, thì nó chỉ còn là 1390 thôi. 1390 cho một combo gì để gì lựa dễ nha. Tiếp theo là MCV chuyên vít 250 Pro Max, một thân máy, một sạc và 2 viên pin 4A, pin ngang nè. Đó, pin này xài chung cho hàng máy của Makita cũng được nha. Rồi giá gốc là 3180 nhưng giá ưu đãi đợt này là 2862 thôi. Chuyên vít nha, một em chuyên vít bảo hành 12 tháng, nguyên bộ combo đến từ nhà Đắk Tông nha, 2862. Tiếp theo là cũng một em chân D16, một thân máy, một sạc và 2 viên pin, 2 viên pin nha, một sạc và 2 viên pin. Thì giá gốc là 2 triệu và giá này là 1,8 triệu cho một bộ combo này ha. Đó, tiếp theo là combo này dành cho các anh mà có xe ô tô hoặc là sửa chữa xe lưu động cũng khá là ok, hợp lý nha. Một cái thân bơm lớp xe, bơm lớp xe rồi bơm bong bóng đi qua gì cũng ok luôn, xài pin ha, có thể xài chung pin với máy hút bụi này, một pin một sạc máy hút bụi nè, một pin một sạc máy hút bụi cộng với cái thân này nữa thì giá gốc là 2070 và giá combo là 1850. Đấy, rẻ nha. Rồi em lên được cơ bản là 4 combo trước để cho nhà mình dễ lựa, nhưng mà còn rất là nhiều combo nữa không có ghép kịp lên hết thì vài bữa nữa sẽ ghép. Hoặc là các anh mà muốn mua những cái sản phẩm nào mà có cần combo á, thì nhắn tụi em sẽ có những cái chương trình khuyến mãi riêng, giảm từ 5%, 10% và có kèm quà nha. Đắk Tông này tháng 7 này sẽ có rất là nhiều quà cũng như là ghép combo cho nhà mình ha. Hồi đầu tháng buôn bán tấp nập, chúc các anh cũng sẽ có thật là nhiều công trình nha, kiếm thật là nhiều tiền và an toàn ha, an tâm trong nghề nghiệp ha. Rồi, Đồ Nghề Tự Chọn xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.